Chào cô, xin lỗi vì đã làm phiền cô. Anh Lâm, có chuyện gì thì anh cứ nói đi. Đâu có gì là phiền đâu anh. Tôi muốn báo cho cô một tin. Vui hay buồn vậy anh? Vui hay buồn là tùy ở cô. Nhưng đối với tôi là một màu tàn. Trong một đêm mưa gió bão bùng, nơi mái tranh nghèo cô đơn, bạc hai đã trút hơi thở sau cùng. Mơ trước khi vĩnh ra đi, người mới nắm chặt tay tôi. Chào Lâm ơi, tìm con lạnh và cao lại dần này. Cặp nhẫn vàng và đôi bông tai, vì nó mà bác phải mang nợ. Bác đã âm thầm lo cho ngày cưới sinh, nhưng nó chẳng muốn mình, chẳng nghe lời bác khuyên. Nay bác sắp ra đi mà không gặp mặt, ôi thật xót đau. Tìm gặp con lành những lời trôi trăng. Bỏ mặc đứa con, mẹ nào mà làm cho được, huống chi là đứa con duy nhất. Đứa con mà mẹ đã chắc chiêu nuôi dưỡng, trong cảnh mẹ của con vui. Cha mất sớm nên mái nhà cũng không có người lọt kinh, mưa gió thêm nặng quằn vai mẹ. Ngày hai buổi anh xôi lắc mẹ, những đêm về mẹ ngồi xua mũi cho con, để giấc ngủ mặc cho thân mẹ bị mùi đôi vây quanh. Mẹ vẫn cắn răng chịu đựng suốt đêm dài. Lành ơi, dù con có quên mơ, nhưng tôi
mặt vô bùn đất dây. Mẹ mới nắm tay con dỗ dành nhắc nhở: con ơi, dẫu trong đời có lần nhờ bà con sớm cầu bông mà bác hai cũng đã mồ yên mã đẹp. Thôi, xin phép cô, tôi về. Anh Lâm,
anh hãy ở lại uống với em miếng nước rồi về anh Lâm. Xin lỗi cô, tôi phải về, vì trước cửa có người đang đợi tôi. Người đó là vợ sắp cưới của tôi. Hả? Chúc anh hạnh phúc. Chào cô.